biết hai mẹ con nhà này đi đâu mà giờ này chưa thấy về. Chắc là ở dưới nhà con Huyền rồi. Sao cứ ở mãi dưới đấy không về nhỉ? Nhà mình có xe ai trong nhà mà để hôm nay nó đi làm chứ nó đã về đâu mà xe ai mà cửa lại mở được nha. Này, cô ơi, cô ơi. Bớt thì còn nó mỏ lấp hết cả lối đi cái sân được đâu. Công nhận là nhanh tốt. Ngồi bên này khó cắt quá. Cắt cái miếng này thì sang bên kia cắt cho nó thuận tay chứ. Cái nó trái này có cắt được đâu, mình thì không cầm liềm tay nọ mà cắt ở tay kia vậy thì làm sao? Thôi, sang bên kia thôi. Quá đi.
Không biết hai mẹ con nhà này đi đâu mà giờ này chưa thấy về. Chắc là ở dưới nhà con Huyền rồi. Sao cứ ở mãi dưới đấy không về nhỉ? Đường chưa chat đấy anh. Không cần họ ra ngoài đúng không? À cho nó dư ra tí đi, mày chat là vừa. Cho dư ra ngoài Bao dư đưa khoảng 2-3 phân. 2 phân cho là Đó. đây đây em thấy vuông rồi đấy. Được. Bỏ chân anh ơi, bỏ chân em đẩy nữa tí nữa. Hết rồi. Kia có bắt. Ở đấy anh đẩy đi, kéo thằng này cho. Đây đâu. Điều vào ấy đi. Được mà. Rồi chỉ có lúc nâng lên nó hơi nặng tí thôi, nhưng mà đây Không, nó cũng nặng nhưng mà mình phải cân bằng nó thôi. đây cùng cánh. Rồi xài đấy anh. Anh sang bên này, em sang bên này cho đi cho quen. Này. Nếu bị chiếu ra thì em đi này. Rồi. Đấy, đi ở dưới đấy. Đó. Rồi, đúng rồi đây em phải. Đúng rồi. Rõ ràng một lúc thì nó có hơi sau này bắn mình cái này thì sao? Có 25 cân mà cái đuôi của mình đầu tiên. Okay.
Dọn ở đây mà trời nó mưa lắm, nó cũng giãn giãn cái việc này là bây giờ đi về trên nhà mấy ngày nay ở dưới này rồi. Thì là về đến nhà dọn đi, về bứt cái mấy quả bầu để mai cho nó đi chợ chứ, để chuột nó ăn hết đi, mà mình ở dưới này thì mấy ngày cũng chả về dọn nhà dọn cửa trên đấy dãi bể khổ sở. Thôi về trên đấy dọn nhà này, bứt bầu thì cho con Huyền nó về này là mai thì nó đem đi chợ nó bán đi. Bây giờ ở đây thì nó mưa đáng đất lắm, chả dọn được cái gì hết. Để đi về bên trên nhà. Cái gió mà về cái mấy ngày này, bên này mai ôi ruột. Bibi ơi, trời mưa đáng lắm, con đừng có ra mà bẩn nhá, ướt hết nhá. Huyền nó về nó chửi cho nhớ chưa? Bà đi về trên nhà đây nhá, không được mò ra đâu đấy. Bọn cho vay nặng lãi, nó hẹn mình 30 ngày. Không biết là 30 ngày thì cái khoản tiền đền bù đất đã lấy được chưa, để mình có tiền để mình trang trải cái nợ. Giờ chờ cái khoản tiền đấy, mình muốn xin đi làm mà hỏi mấy chỗ rồi không chỗ nào nhận, cứ không có việc làm, cứ ăn tiêu chơi kiểu này thì không biết lấy gì mà trang trải. Thôi, ăn
chả có việc gì làm. Thôi, lại đóng cửa đi ngủ. Thôi, lại nằm ngủ. Con bây giờ có máy. Rồi anh thả. Chứ nếu mà thả là hút người. Xuống. Rồi. Thế thôi. Bỏ cái thang ra ngoài. Phải thật. Được không? Đấy, cái lên đấy cơ. Nhà mình có xe ai trong nhà mà để hôm nay nó đi làm chứ nó đã về đâu mà xe ai mà cửa lại mở được nha. Buồn cười cả đấy chứ. Sao đây? Ai đây? Ai ở nhà mình? Cái xe lạ này. Quần áo phơi kia. Cửa mở. Lạ thật đấy chứ. Ai nha. Quần áo phơi đây mà là quần áo của nữ giới mà ai trọ ở nhà mình thôi. Không biết thằng đệ nó nói gì đâu. Này, cô ơi, cô ơi. Bác về rồi à? Ừ, mà sao cháu lại ở nhà bác mà cháu đến đây lúc nào vậy? Bác ngồi đây đi ạ. Cháu chờ bác mãi. Có việc gì không cháu?
Thủy. Chứ làm sao mà cháu lại ở nhà bác vậy? À, cháu đến đây mà cháu thấy nhà cửa bẩn, cháu vừa dọn dẹp xong. Mà cháu đến lâu chưa? Cháu đến cũng lâu rồi. Cháu dọn dẹp xong không có công việc gì, cháu vừa lên giường cháu ngủ. Nhưng mà tôi hỏi cô này, sao cô lại ngủ ở nhà tôi? Sao cô lại ở đây? Nhà tôi đi vắng mà. Dạ, cháu cũng đến đây được vài hôm rồi bác ạ. Cháu muốn mang sang ít đồ để ở tạm đây vài hôm. Trước mắt là ở tạm đây, cháu chưa có chỗ nào để ở. Thì bác cho cháu ở tạm đây vài hôm. Dạ, cháu đến nhà bác mà không có bác ở nhà. Thì cháu tự ý vào nhà bác thì cháu xin lỗi bác. Mà ở tạm. Cô phải tự hiểu là cô là ai mà bây giờ cô lại đến nhà tôi để ở tạm chứ. Nhà tôi đi vắng mà cô tự mở cửa để vào như vậy thì tôi thấy nó không được. Dạ, cháu là Thủy bác ạ. Cháu là vợ cũ của anh Đệ. Sao? Cô vừa nói gì? Cô là Thủy, vợ cũ của thằng Đệ nhà tôi. Mà hai đứa thì đã chia tay nhau lâu rồi mà bây giờ sao cô lại đến nhà tôi để ở? Vậy là cô là Thủy, vợ cũ của Đệ nhà tôi. Mà tôi nhớ lần này là lần thứ 3 rồi. Thì hôm nay cô mới nói ra cái sự thật này. Chứ còn mấy lần trước thì cô lại bảo cô là bạn của Đệ, với lại cô lại bảo là tên là Thúy. Thì thực ra bây giờ mà cô nói ra thì nói thật là tôi ngạc nhiên đấy. Vâng, cháu thì là vợ của anh Đệ. Nhưng mà cháu lại không biết là bác ở nước ngoài mới về. Cho nên là cháu cũng mong bác tha thứ. Cháu lấy anh Đệ thì cháu lại bỏ anh Đệ để cháu đi theo người đàn ông khác. Nhưng bây giờ cháu gặp rất nhiều khó khăn. Người ta đã lừa hết tiền của cháu rồi. Nên là cháu cũng muốn về đây để xin bác với anh Đệ cho cháu ở lại ít ngày. Cháu bây giờ không biết đi đâu về đâu cả. Nên là cũng mong bác tha thứ và cho cháu ở lại đây ít bữa. Cháu về đây thì bây giờ cũng không còn chỗ nào đi cả. Nên là cháu cũng đang chờ tiền đền bù. Nếu mà người ta trả tiền đền bù thì cháu có tiền để trả cho những chỗ vay nặng lãi. Thì bác cũng thông cảm và cho cháu về đây ít hôm. Giờ cháu không biết đi đâu, không có chỗ nào ở cả. Thì mong bác với anh Đệ cũng thông cảm và tha thứ cho cháu. Cháu về đây để nhờ bác và anh Đệ cho cháu ở lại ít hôm. Vậy là cô là người phụ nữ. Thật ra theo tôi nghĩ thì đúng là không có cái lương tâm người vợ. Cô đã bỏ con tôi trong cái lúc mà khó khăn nhất, nghèo khó nhất để đi theo người khác. Mà đến giờ này trong cái lúc cô gặp khó khăn thì cô lại về đây là cô muốn nương tựa vào hai mẹ con tôi. Đối với tôi ấy, thì tôi nói thật là lương tâm người phụ nữ tôi có thể cho cô được tá túc. Nhưng tôi sợ rằng con tôi ấy, nó mang cái hận này chưa chắc nó đã đồng ý. Thì đây là tôi cũng cứ nói phân đôi như vậy. Nếu nó được sự đồng ý của nó thì cô mới tá túc được. Chứ còn nếu mà không thì tôi nghĩ là tôi sợ là nó không đồng ý đâu. Bác ơi, cháu biết là cháu sai rồi. Nhưng bây giờ cháu cũng không còn đường nào để đi. Thì cháu cũng thật sự xin lỗi bác. Bác cho cháu ở đây ít ngày. Nếu mà cháu lấy được tiền, cháu trang trải được nợ nần thì cháu cũng sẽ đi khỏi đây. Cháu không làm phiền đến bác và anh Đệ nữa. Nói thật với cô là thế này này. Thằng Đệ nhà tôi ấy, thì tính nó thương người lắm. Nếu nó có đồng ý cho cô tá túc, với tôi cũng là không. Tại vì sao? Hai đứa đã bỏ nhau rồi, ly hôn nhau rồi. Trước đây ấy, nó nghèo khó thì cô đã tham phú phụ bần để cô bỏ nó, cô đi rồi.
Mà bây giờ thì nếu mà nó mà nghĩ về một cái tình người nào đó mà nó cho cô thì có lẽ tôi cũng không. Tại vì bây giờ nó có gia đình của nó rồi. Bây giờ có cô ở trên này nữa, biết đâu xáo trộn cuộc sống của hai đứa. Mệt mỏi lắm chứ. Tôi không đồng ý đâu. Bác ạ, dù sao thì ngôi nhà này cũng đang còn có tên của cháu. Cháu cũng là vợ của anh Đệ. Nên cháu không về đây cháu tranh giành cái gì cả. Cháu chỉ chờ được cái tiền đền bù. Cháu lấy được là cháu sẽ trang trải nợ lần là cháu cũng đi khỏi đây. Chứ cháu cũng không về đây tranh giành cái gì của anh Đệ cả. Thì mong bác hiểu cho cháu. Cô nói như vậy cô nghĩ là tôi không hiểu ý của cô sao? Chắc là cô thấy tôi ở nước ngoài mới về. Cô tưởng là gia đình tôi có điều kiện. Chứ còn bây giờ mà cô nói như vậy thì tôi nói ngắn cho cô là một câu là để cô hiểu. Muộn rồi. Không còn gì nữa đâu mà níu kéo. Bác ơi, bác hiểu nhầm ý của cháu rồi. Cháu không phải là người như vậy. Nói thật với cô là tôi già rồi. Cô đừng tưởng là tôi không biết nhìn người. Lần đầu tiên tôi gặp cô ở dưới nhà con Huyền là tôi thấy cô là một người ăn nói với một người già tuổi như tôi. Rất là hỗn láo, không thể chấp nhận được. Bác không cho cháu đi đâu thì bác không cho cháu đi thì cháu cũng không đi đâu hết. Cháu cứ ở đây. Bao giờ cháu lấy được tiền đền bù thì cháu mới đi, còn không cháu không đi đâu hết. Cô không đi đâu. Được rồi, nếu vậy thì để tôi điện cho thằng Đệ xem là về cái cách giải quyết nó như thế nào, quan điểm nó là làm sao. Chứ còn đối với tôi là tôi không cho cô ở đây đâu. Bác cứ đi mà gọi cho anh Đệ. Thì tất nhiên là tôi phải gọi chứ. Đây là nhà của hai mẹ con chứ có phải nhà mình tôi đâu. Cho nên là tôi phải gọi. Con đâu con nghe mẹ à? Đệ ơi, Dạ. bây giờ con đang làm gì? Con có thể về nhà luôn được không? Có việc gì vậy mẹ? Bây giờ cái cô Thủy ấy, vợ cũ của con ấy, cô ấy xách vali và là đồ ra đây, nhà mình cô ở đây thì lúc nào mẹ có biết đâu. Hôm nay về thì thấy cô đang ở nhà này. Mà cô bảo là cô chỉ tá túc vài ngày thôi, để nếu mà lấy được tiền đền bù nhà thì cô ấy sẽ đi. Thì bây giờ con về để mà giải quyết cái việc này này. Vậy á mẹ? Ừ. Thế là cô ấy xách vali ra đấy là cô ấy tính ở lúc đấy hả? Ừ, cô bảo cô ở vài hôm rồi. Nay mẹ về thì thấy cô đang ở nhà mà. À vậy á? Ừ. Vậy thế là cô đã ra đấy ở mấy hôm rồi, hôm nay mẹ về mẹ thấy ở đấy à? Ừ. Nhưng mà cô ấy có nói gì với mẹ không? Thì cô cũng chỉ bảo là bây giờ cô cũng không trở về để tranh giành cái gì hết. Mà chỉ là chờ được cái tiền giải phóng cái mặt bằng chỗ này đi, để cô lấy được cái phần đền bù của cô ấy là cô đi thôi. Chứ cô không liên quan chỉ đến gia đình của nhà mình hết, hay là đến cái tình cảm của hai đứa trước đây nữa. Ừ. Thì ra là vậy. Ừ. Nếu như cô ấy có ý định như vậy thì thôi, mẹ cứ kệ cô ấy đi, để cô ở đấy đi. Rồi khi nào mà nhà nước người ta giải ngân cái khoản tiền đền bù kia thì lúc đấy cái phần cô thì đưa cho cô ấy rồi cô ấy đi. Chứ thật ra thì bây giờ con cũng thấy hoàn cảnh của cô ấy cũng khó khăn rồi. Từ trước tới giờ cô ấy cũng lang thang chả có chỗ ở nào ổn định đấy. Nên con nghĩ cô cũng đến nước đường cùng rồi. Nên thôi mẹ cứ để cho cô ở đấy đi. Nhưng mà Dạ. Nhưng mà quan điểm của con thì là như vậy. Nhưng mà bây giờ ví dụ như con Huyền nó biết được cái ý này thì nó lại hiểu nhầm, hiểu sai ra. Thì có phải là rồi tình cảm vợ chồng của con thì lại mất đoàn kết, rồi mệt mỏi giữa mẹ và con với con Huyền không? Mẹ sợ như vậy đấy. Cho nên là quan điểm của mẹ là không cho ở. Thì con cũng lo như vậy. Nhưng mà con nghĩ Huyền cũng hiểu chuyện này mà. Với lại cũng không phải một mình con mà cả mẹ nữa.
rồi mẹ sẽ quay về đi, rồi hai mẹ con mình sẽ nói lại chuyện này với Huyền Vậy để cho gì? Huyền hiểu. Ừ. Vâng. Vậy nhưng mà bây giờ là con chưa về luôn được, bây giờ để mẹ xuống chỗ Vâng. nhà Huyền nhá. Vâng. Ừ. Thì bây giờ nó cũng không có gì quan trọng lắm mà con phải chạy về mẹ. Ừ. Nó bây giờ mẹ về mà lấy cái gì vậy? Thôi thì bây giờ chẳng lẽ thì ở đây để ở chung với nó à, không được. Cho nên là thôi mẹ, nếu mà con đồng ý là để cho nó ở đây vài ngày thì thôi thì mẹ đi xuống nhà Huyền mẹ ở đi. Chứ bây giờ mẹ ở đây thì cũng không tiện ấy. Vâng, thì đấy con cũng định bảo mẹ là như vậy. Ừ. Mẹ lấy cái gì, mẹ cần cái gì mẹ lấy, xong là mẹ lại xuống ở nhà Huyền đi. Ừ. Rồi đến lúc nữa con đi làm về thì con xuống đấy rồi mẹ con mình lựa lời nói cho Huyền hiểu. Ừ, vậy nhá. Ừ. Vâng, vâng, Thôi con làm gì làm đi, rồi nếu mà về được thì về sớm con nha. vâng. Con chào mẹ nhé. Ừ. Thế cái thằng này bực mình. Suốt đời thì nó hiền lành, lúc nào cũng thương người, thấy ai thì cũng giúp đỡ, nhưng mà có được ai tốt với mình đâu. Này, tôi nói cho cô biết nha. Thôi thì bây giờ tôi cũng chiều theo ý con tôi, là tôi cho cô ở đây vài ngày nữa. Mà nếu như mà khi mà nhận được tiền đền bù ấy thì cô phải đi ngay khỏi đây. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa thì hôm vừa rồi mẹ con tôi mà người ta đến người ta đo đất đây này, thì cái tiền đất canh tác ở đây nó mới là có nhiều tiền. À quên đi, cái tiền đất thổ cư nó mới có nhiều tiền, nhưng mà thực tế trong hồ sơ của nhà tôi thì chỉ có 200 mét vuông đất thổ cư thôi, còn tất cả nó bằng đất thổ canh, nó chẳng đáng bao nhiêu. Đấy là mấy ông của dự án người ta đã nói với tôi là như vậy rồi. Không có lúc ấy cô lại nhầm tưởng là được nhiều lắm, thì để hững hụt, để mệt mỏi ra nhá. Tôi nói vậy thôi đấy. Còn bây giờ nếu vậy thì tôi đi xuống dưới nhà con Huyền đi, để cơm nước với mẹ con nhà nó. Vâng, bác yên tâm đi. Cháu lấy được tiền đền bù là cháu cũng đi luôn. Bác không phải lo. Vâng, cô nhớ nói là phải đúng như lời đấy. Đi xuống dưới chỗ nhà mẹ con nhà con Huyền đây. Rồi cô ở nhà đấy, mà cô phải giữ đúng lời hứa đấy. Nhưng mà cho tôi hỏi này, chứ tại sao mà cô lại có chìa khóa để mở cửa nhà tôi vậy? À, bác ạ, cháu cũng đến đây một vài lần rồi. Cho nên là chìa khóa, cháu biết chỗ anh Đệ cất chìa khóa ở đây. Nên là cháu lấy, cháu tự mở cửa, cháu tự vào. À ra là vậy gì. Thôi, vậy thì bây giờ đấy, bây giờ là nhà tôi cô ở đi. Nhưng mà chỉ được một thời gian ngắn thôi đấy. Chứ còn nếu mà cô ở lại đây là tôi hoàn toàn không nhất trí đâu. Mặc dù thằng Đệ nó có nghĩ về cưới cô như thế nào tôi cũng không nhất trí đâu. Cô ở nhà nhá, tôi đi đây. À bác ơi, Cái gì đấy? bác ở lại đây, bác đừng đi đâu nữa. Ở lại đây để cháu nấu cơm cho bác ăn. Giờ cũng đến trưa rồi. Thôi, tôi đi xuống dưới kia ăn cơm với mẹ con nhà con Huyền, chứ bây giờ mà tôi ở đây ăn cơm là nói chung là tôi không muốn. Thôi cô cứ ở nhà đi, tự nấu tự ăn nhé. Tôi đi đây. Cái bà này cũng khó tính. Khó mà dụ dỗ được bà ấy.
Bác Sâm bảo sáng nay ở nhà mà giờ đi đâu rồi nhỉ? Sáng nay bảo về nhà lấy ít đồ mà không biết có về nhà lấy đồ không? Hôm nay đi làm Hải được 5 ngón bầu ngon thật đấy. Hải được 5 hoa bầu về đây là lấy cái xào đào tỏi. Không biết bà Sâm về nhà hay đi đâu không biết. Thật đấy. Tranh thủ nấu nồi cơm rồi là ra kia làm nắm ngón bầu để đảo tỏi. Chắc nên để cũng về sớm đấy. Chắc nên để cũng về sớm đấy. Sao từ rừng này đứng mà thấy hoa hoa mắt rồi nhỉ? Hay là mình sáng ra không ăn gì mà đi làm nhỉ? Từ rừng đứng nó tối sầm mặt lại vậy. Hay tranh thủ làm rau. Baby có lại đây làm rau không? Thôi ngồi đấy, đừng có sụt cái bẩn này, mưa đang bẩn này. Không biết bà Sâm có ăn cơm không nhỉ? Rồi cứ nấu đây này, ăn này tí nữa, rồi về rồi chắc là ăn cơm nữa nè, chắc là ăn cơm nữa nè.
Tuyền ơi. Bác, Ừ, bác về rồi à? đang làm rau à? Vâng, con đang này đi làm con hái được ít hoa bầu bác này. Bác đi đâu về đấy? À bác về nhà xuống à? Bác ngồi đây đi. Bác đi bộ à? Mệt lắm không bác? Có đi được đi chứ mẹ chẳng cho anh mà đi được. Đi bộ cũng mỏi chân đấy. Mà bác đi bộ có mệt lắm không? Mệt thì nó bà cũng mệt ấy. Nhưng mà đang là đang bị một cái cục tức này. Tức cái gì bác? Sao mà lại tức? Cái con Thủy ấy, con vợ cũ thằng Đệ ấy. Chị Thủy á? Ừ. Mà chị Thủy làm gì mà bác lại tức? Trời ơi, mấy hôm nay bác cứ ở dưới này này. Về nhà á, nó có nó lấy được chìa khóa, nó đang mở cửa, nó đang ở trong nhà mình ấy. Bác bảo sao? Chị Thủy chị á, mở cửa vào nhà mình á? Ừ, thế nó bảo nó ở 2-3 hôm nay rồi. Sao lại ở nhà mình nhỉ? Mà ở nhà mình làm gì bác? Bác hỏi nó thì nó nói là bây giờ là nó không còn chỗ nào về nữa. Bây giờ là nó về đây thì là nó tá túc mấy ngày ở đây, nhưng mà nó về thì không có ai hết. Nó biết cái chỗ mà trước đây hay để chìa khóa đấy, rồi nó lấy được chìa khóa, nó mở cửa nó vào. Thì hỏi nó thì nó bảo là nó ở 2-3 hôm nay rồi mà không thấy bác về. Với nó bây giờ nó không còn chỗ nào để đi nữa, thì bây giờ nó về để là nó chờ được, nó lấy được cái tiền giải tỏa cái miếng đất mà cái phần của nó đấy, để rồi là nó đi để nó trang trải, nó trả nợ cho cái gì, nó trả cho cái bọn xã hội đen nó vay rồi, nó vay của người ta rồi. Hay nhỉ? Ừ, Tự dưng tại sao lại về nhà mình ở mà về nhà mình để chờ tiền giải tỏa? Biết lúc nào mới có tiền giải tỏa? thì vậy. Vậy chị nếu mà chưa có tiền giải tỏa chị cũng ở đấy, lúc nào có chị mới đi à? Mà sao mà suy nghĩ kiểu gì ấy bác nhỉ? Bác điện nói đi nói lại rồi là bác điện cho thằng Đệ. À bác điện cho cả anh Đề nữa Ừ. thôi à? Anh Đệ bảo nữa. sao bác? Nó bảo là thôi bây giờ nếu mà vậy thì nó đang rửa việc, mẹ cứ bình tĩnh vậy, mẹ đi xuống dưới nhà để dưới đi. Mà chị bảo sao bác? Nó bảo là nó chỉ ở để nó chờ được tiền giải tỏa thì nó sẽ đi ngay. Nhưng mà quan điểm của bác thì dứt điểm bác không cho. Bác bảo là trước đây thì cô đã khinh phú phụ bần, cô coi thường con nhà tôi, cô thấy nó nghèo, cô bỏ nó cô đi rồi. Thì bây giờ ấy thì tôi không đồng ý cho cô ở đây nữa đâu. Rồi nếu như mà thằng Đệ nó về, nó có thương tình kiểu như thế nào đấy mà nó cho cô ở thì nó nghĩ gì với con Huyền. Thằng Đệ ấy, thì bác điện cho nó, nhưng mà nó lại bảo là thôi mẹ cứ đi xuống dưới nhà dưới này đi, rồi nó về rồi nó tính sau. Nhưng mà anh Đề bảo bác xuống đây rồi cứ để cho chị Thủy chị ở nhà trên đấy à bác? Nhưng mà nó bảo là để nó về nó tính sau, thì nó bảo là nó về đây nó gặp bác này để cho con nói chuyện này. Nhưng mà bác biết nó mà, nó là cái thằng là hay thương người, từ xưa đến giờ nó vẫn vậy, nó hiền lành, cho nên là rồi lại dù sao thì chăng nữa là cũng tình xưa nghĩa cũ. Thì bây giờ là theo bác hiểu nó đấy, thì là nó sẽ không đành đoạn nào để mà nó bảo là nó đuổi thẳng con này ra ngoài đâu. Cho dù là tình cảm có hết rồi, tình cảm vợ chồng thì nó hết rồi, nhưng mà còn cái tình người nữa. Theo bác hiểu, bác hiểu thằng Đệ là như vậy đấy. Nhưng mà tại sao mà cô ấy con bố con mẹ cơ mà, tại sao cô ấy không về nhà bố mẹ cô ấy mà lại ở nhà mình bác? Cháu thấy như vậy là không hay đâu. Cái con này ấy, bác chỉ nhìn nó một vài lần là bác đi hiểu rồi. Không nói như họ ấy, ngại việc nhác làm, cho nên là cái bà ngoại ngày trước mà có lần bác gặp ở đấy rồi đấy, bà chửi nó như tát nước ấy mà nó cứ trớ trêu, nó cứ vậy thôi. Thì bây giờ mà lại nợ nan của cái bọn xã hội đen nữa. Bây giờ nó biết nhà của mẹ đẻ ở đấy rồi, nó về nó ne nó đuổi, nó tìm, nó đòi tiền thì làm sao mà ở được con, thì phải tìm chỗ để tá túc vậy chứ. Thực ra thì cái thằng Đệ ấy, là nó thương người thôi, chứ còn cái quan điểm của nó thì nó cũng, nó thấy cái ban đầu nó nghe là nó cũng bức xúc lắm đấy. Nó cứ hỏi tại sao, nhưng mà tại sao thì nó phải hỏi cái con đấy chứ. Cháu thấy Bác có làm gì được đâu, bác có hỏi được gì đâu. Cháu thấy cô Thủy ấy giờ nợ nần nhiều đấy, có khi về nhà mẹ đẻ lại sợ nên lùi đến nhà mẹ đẻ. Đúng rồi, Chờ bọn xã hội đen nó cho vay tiền đấy, giờ nó chạy về đấy, không may mà nó lại tìm về đấy, nó lại gây gỗ. Mà cả nhà mình nữa đấy bác, cả nhà mình lỡ cô Thủy cô ấy về nhà mình ở, mà không may xã hội đen nó về, nó lại gặp anh Đề hay gặp cháu gặp bác này, nó lại gây khó dễ thì sao bác? Đấy.
Mình phải lo nghĩ đến con vấn ạ. đề nói đấy chứ. Nếu mà đến cái bước đường cùng là mình sẽ có chính quyền. Tại vì bây giờ nó danh chính ngôn thuận là cắt bỏ nhau rồi, chỉ còn có chờ cái tiền đền bù này thôi. Nhưng mà thực ra là nhà nước cũng đã trả cái tiền đền bù này cho gia đình mình đâu mà nó có phần. Thế nên là mẹ cũng không lo cái điều ấy. Cháu Nhưng mà biết là biết cắt bỏ rồi, nhưng mà nào có bọn đấy nó có biết cho đâu. Nó cứ tưởng là về đấy là chồng, anh đề là chồng của cô ấy, rồi bắt đầu là lại tìm anh đề để đòi hỏi rồi nó kia ấy. con lo như vậy là đúng. Nhưng mà mẹ thì mẹ thấy bình thường. Con có chính quyền chứ, mình ở chứ, nó có cộng đồng, nó có pháp luật chứ, bảo vệ chứ, làm gì có cái chuyện mà cứ đến đâu bị phá ở đấy là không có đâu con ạ, đừng có lo. Mà Cháu nói thật ra thì thấy ở nhà mình đấy bây giờ cũng có còn cái gì mà bảo nó phá nó lấy. Còn bây giờ làm sao mà có cái chuyện mà đất thì phải có thủ công chứ, còn nó là không lo. cháu thấy cứ bảo là chính quyền mà ở mình đây xa chính quyền, rồi là chỗ nơi hẻo lánh, nhiều lúc là chờ được chính quyền rồi giống như bữa anh thức anh đánh anh đề đấy bác, chờ được chính quyền rồi mặt mũi thâm đen thâm xì ra rồi. Không, nhưng mà nói thật là nó cũng chả có cái phép nào mà về đấy mà đòi mà phá phách ở nhà mình hết đấy, đấy rồi xem không làm gì được đâu. Cái bọn tội phạm bây giờ nó chả sợ gì chính quyền đâu bác ạ. Nó làm ăn rồi nó làm phi pháp rồi bắt đầu là quay sang rồi nó hành dân rồi nọ kia. Cháu nhiều lúc cháu cũng lo cho anh đề đấy. Bác cứ để tí nữa về cháu nói với anh đệ, nói anh đề xem xét tình hình sao chứ. Ở đấy biết là mình là nể cô ấy, nhiều lúc cháu cũng nghĩ rồi, cùng là phụ nữ với nhau đấy bác, cùng là phụ nữ với áo cô ấy đang lúc gặp khó khăn ấy, thì cháu cũng nghĩ là thôi thì bảo anh đề là cũng nói năng nhẹ nhàng hay là an ủi cô ấy. Nhưng mà cô ấy về đấy ở thì cháu tự dưng cháu cũng thấy trong người nó lo kiểu gì đấy bác ạ, cháu cũng không thấy an tâm. Thực ra thì cháu không lo cái chỗ anh đề đến đấy rồi là gần gũi rồi trò chuyện với cô ấy hay sao đâu, nhưng mà cháu chỉ lo không may anh đề về đấy rồi bọn xã hội đen nó có đến rồi nó có gây sự gì cho anh đề không đấy. Thôi không phải lo nữa, chưa giải quyết được cái việc gì đâu. Bây giờ cứ để hôm nay thằng đệ nó về rồi là nói chuyện đầu đuôi cho nó nghe để xem nó cái ý quan điểm của nó là giải quyết theo cách nào. Chứ còn trước khi đi mẹ cũng nói là tôi dứt điểm tôi không cho cô ở đây đâu. Nhưng mà nó bảo là bây giờ thì theo mẹ nghĩ ấy, là nó giống như kiểu là kiến nó cùng xào rồi nó không còn được đi ấy. Cho nên là nó ở liều ấy, nó bảo là bác không cho thì cháu cũng có thể ở đây vài ngày, cháu giờ được cái tiền giải phóng mặt bằng thì cháu sẽ đi ngay, cháu không ở đây không làm gì để tổn hại gì đến nhà bác hết. Nhưng mà mệt lắm. Mà bác nói về bác bảo cô ấy không cho cô ấy ở mà cô ấy vẫn cứ cố tình ở đấy á. Bây giờ là vẫn đang ở đấy. Nhưng mà nói chung là bác nhìn cái tư cách ánh mắt của nó thì bác biết là nó cũng đang có một cái mưu mô gì đấy. Mưu mô bác. Nhưng mà con yên tâm. Nói chung là bác cũng đang còn đủ minh mẫn để nó cũng không có gì để lợi dụng được bác đâu. Mà bác có gì đâu mà nó lợi dụng. Thôi, cháu không phải suy nghĩ về cái việc ấy nhiều đâu. Bác biết mà. Thằng đấy nó khổ tâm lắm đấy. Nhưng mà đã có lần này, bác nói này, có lần bác thử nó mà nó có vẻ là nó trung tình với con lắm đấy. Cho nên là con đừng buồn, mà cũng đừng nghĩ sai gì cho nó, tội nghiệp nó. Bác thử gì anh để mà bác biết đó. Trời ơi, thì ví dụ như bác cũng có những cái so sánh cái quan điểm. Ví dụ như bác lấy những cái cuộc sống ở những cái mà ví dụ trong cuộc sống ấy. Bác bảo vậy chứ bây giờ con chưa có con mà con lấy nó, bây giờ nó có một đứa con rồi, rồi nhà chồng nhà nó gần đấy, thì thỉnh thoảng nó đa lỡ rồi cái thằng chồng nó về nó lại quậy phá thì sao. Nó bảo mẹ tin vào con đi, trước nó còn không làm gì được con chả là giờ, mẹ cứ tin con đi, con thương Huyền thật sự mà, mẹ đừng thôi. Mẹ cứ lúc nào mẹ cũng nghĩ cho con là con Huyền là dâu của mẹ, cho nên là mẹ đừng nghĩ gì hết. Nó nói Cháu vậy biết đấy mà bác. Từ cái hôm mà Thủy vay tiền anh đề đấy, cháu dần dần đến giờ là từ hôm đấy đến giờ có chuyện gì anh cũng kể cho cháu biết. Sao nhìn nó dốc lắm mà mày sao mày vậy nhỉ? Thấp nhiều kìa.
Mát chưa các bác ơi? Chứ em thấy nóng lắm rồi. Bây giờ là toát mồ hôi ra chứ không phải là mát đâu. Hàng nữa không? Đấy mới được có 2 mét vuông. 2 mét vuông lấy 10 cân mới được 2,2 mét thôi. Hàng nữa phải không? Từ đấy lên hàng nữa phải không? Hàng nữa cái chết ai hàng nữa cứ sang cái hai nữa. Thế thằng đấy là hàng đấy là chính là ba hàng mà đúng không? Cái vòng ấy. Đông chưa? Hát để đông. Rồi còn làm được một tấm này thôi, còn tấm kia phải cắt. Để dưới cắt đưa lên sau. Nên chiều nào cũng được lên trên này xoay. Rồi anh xả đây, xả ra luôn. Rồi xả đi anh ơi.
Không để Đúng rồi, kéo ra làm mình này tắt này. đấy để vậy phải không? Không việc gì hết, không việc gì hết. Cứ anh, cứ làm ở ngoài. Đi đâu? Thằng ấy cứ bắn theo tàu đấy là hết việc. Sao bằng này thì tranh thủ bắn tối chứ.